Está chingón, güey. Dale. Acá ya está chingón. Asiéntale ahí. Asiéntale, chorro.
¿Cómo le decís? Thank you. ¿Qué viniste con Jack? Se quedó chingón en la canchita, ¿verdad? ¿Qué pasa? ¿Dónde quieras? No sé. Ya, dame. Đây là cái sidewalk mới vừa đổ xi măng xong cả nhà. Cái này là nó đổ, nó sẽ trộn chung với cái fiberglass để sắt trong đây luôn nha, để cho nó chống, đừng có bị nứt tầm bậy bạ nha. Đây là fiberglass nó gì đó, nó trộn vô cộng dài cộng ngắn vậy đó. Đổ sidewalk. Cái sidewalk 4 bên nha. Rồi cái driveway là 5 bên. Rồi, xong. Làm mấy ngày. Cái đầu dày nó là 5 inch. Xong nó lại chọi, nó quét lên cho nó chằng sần. Ok. Xong cái driveway. Quay chia sẻ cho cả nhà coi cho vô.